Video vừa rồi là cái sản phẩm hoàn thiện sau khi lên màu và đổ kerosene. Thì video này mình sẽ chia sẻ cái quy trình cụ thể cái việc mình lên màu cho cái mẫu keycap này, melt tool này. Đó, đầu tiên chúng ta sẽ pha màu nhé. Pha màu sẽ dùng 3 màu: màu đỏ này, màu tím, purple này và màu trắng. Đầu tiên sẽ pha màu đỏ với màu tím trước, đỏ với màu tím này. Đỏ với tím để tạo ra cái màu mà nó trộn lẫn ra hai cái màu này, ngả hồng tím. Đó, sau đó trộn thêm màu trắng nữa để giảm cái độ gắt xuống. Như này có vẻ vẫn chưa được, vẫn phải thêm màu tím. Đấy, cứ trộn đều lên, sau chúng ta cho dung môi vào nữa. Đã thành cái màu thâm như này được này. Sau chúng ta cho màu trắng vào. Trắng như này vẫn chưa được, phải thêm trắng nữa. Đấy, như này ok rồi này. Cho dung môi vào nhá. Cho dung môi vào để tô. Dung môi này. Màu nhìn nó như này là đạt yêu cầu này. Sau khi đã pha cái màu đạt như này thì chúng ta sẽ lên màu cho cái mẫu này. Thì mình có hai cái vị trí lên màu, tức là cái đuôi này, toàn bộ cái phần đuôi và cái phần rãnh nhô lên của bụng này này. Đây, rãnh nhô lên của phần bụng này. Ok, rãnh nhô lên phần bụng sau này. Và toàn bộ phần đuôi nhá, toàn bộ phần đuôi của nó. Đó, đi từ từ thôi, đừng để nem ra phần khác. Đấy, chủ yếu mục đích của những cái video mình làm đợt này là để cho những cái bạn mà mình sẽ nhờ một số bạn tô màu cho mình, tại vì mình không có nhiều thời gian. Một số bạn tô màu những cái mẫu keycap này cho mình. Đấy, mục đích của những video tô màu của dạo gần đây là như vậy. Đó, nên màu hết cái phần đuôi này, kín phần đuôi nha, mà không bị lem. Đấy, như này đạt yêu cầu này. Hai cái màu sắc tiếp theo ta sử dụng đến đó là màu bạc và màu nâu. Đây, màu bạc này, đây nha, màu bạc đổ dung môi rồi này. Màu nâu nữa, màu nâu này. Đó, vẫn trộn đều lên. Trộn đều màu bạc và màu nâu lên tiếp. Đi màu bạc trước này. Màu bạc là phần nằm trong những cái lỗ vuông vuông này. Đấy, bên trong của con này này. Đây, cái phần bên trong này. Những cái con lỗ này. Đấy, phủ kín màu bạc vào đây. Kiểu như chi tiết kim loại ấy. Cố gắng đừng để lem sang cái con nhân vật. Đây, chỗ nào có nó phủ hết vào. Tôi cái sản phẩm này cố gắng từ từ thôi, từng chút một. Lem sang thì sửa lại còn mất thời gian hơn nhiều. Như này là ok này. Và 4 cái đầu này nữa này, 4 cái điểm 4 góc này cũng là màu bạc này. Bốn cái điểm 4 góc tô kín, 4 cái điểm 4 góc không bị neo.
Cái màu bạc này đặc trưng của nó là tí nó khô thì nó mới rõ màu, còn bây giờ nó chưa khô thì nó gần như màu trắng. Đó, để hoàn thành màu bạc này. Đối với cái màu nâu này thì pha loãng ra một tí, pha loãng màu nâu ra một tí. Đây, cái vị trí tô màu nâu này thì đi hết những cái xung quanh đây nhé. Khi tô vào ấy là nó vẫn phải hiện cái phần trắng trắng này của cái màu trắng, chứ không phải thâm xì vào đâu. Đó, bởi vậy mình mới bảo là pha loãng ra. Đó, nó vẫn hiện rõ cái đường trắng trắng này, nó kiểu một lớp loãng đi. Đấy, cái chấm xong rồi đi xung quanh này, bao hết những cái này này. Tiếp tục này, cái màu nâu để cho loãng thôi, đừng có để đặc quá. Nhỡ nem thì mình vuốt cái xong rồi, mới nem vuốt cái xong. Đó, màu nâu này, màu nâu khi đạt nó phải như này này. Những cái màu sắc tiếp theo sử dụng đó là màu đỏ phản quang này và màu vàng phản quang. Lưu ý của cái này là mình sẽ pha loãng ra, loãng hơn nhé, đừng có để đặc. Loãng, thêm dung môi và pha loãng ra, sệt sệt loãng loãng thôi. Đấy, cái này khó tan hơn nên là đảo cho đến đều, đến khi nào tan thì thôi. Đó, sệt sệt loãng loãng này. Đó, đảo đến màu vàng này. Đảo cho nó tan đều đi. Cái vị trí tô là hai cái quả bóng này, đường này, cái chỗ mà dưới cái tay nó giờ này. Cái lưu ý là tô từng màu trước này, tô màu vàng trước. Đó, đi màu vàng này, đi màu vàng. Nó có hai chi tiết này, trên và dưới. Đi màu vàng trước. Một cái lưu ý là sau khi sấy khô màu vàng này này, tô màu đỏ thì sao cho nó đan xen vào nhau, tức là vẫn nhìn thấy cả màu đỏ và màu vàng đan xen vào nhau, đừng có tô kín tô màu vàng xong tô màu đỏ nên đè kín, tức là đan xen vào nhau này, vẫn nhìn thấy màu vàng. Đấy, đỏ và vàng đen xen vào nhau đây là được này. Đó, và cái phần bong bóng này vẫn tô bình thường thôi, dưới trắng trên đỏ, phần logo vẫn tô bình thường thôi. Như vậy là xong. Sau khi tô xong nó sẽ như này. Đây sẽ phần hoàn thiện sau khi tô xong, mà mình đổ thêm một lớp keo nữa là sẽ ok như đầu video.